Hôm nay, chúng ta sẽ bước thẳng vào một căn phòng khóa kín, ngột ngạt trên tầng cao nhất của một dinh thự Sài Gòn những năm 1930. Trong bài phân tích này, chúng ta sẽ cùng giải mã con ma nhà họ Hứa, một trong những giai thoại đô thị ám ảnh, bí ẩn và nổi tiếng nhất Việt Nam. Hãy cùng quay ngược thời gian, tưởng tượng một khung cảnh lận gáy vào đúng ngày giỗ đầu của người con gái quá cố. Một người hầu gái run rẩy tra chìa khóa mở cửa căn phòng bị khóa kín, và rồi điếng người. Những món đồ cúng tế đặt bên trong đã bị xê dịch một cách bí ẩn. Một chiếc váy trắng phấp phới lơ lửng, con búp bê không còn ở vị trí cũ, và rùng rợn nhất, bát cơm gà cúng chỉ còn lại đúng một nửa. Tiểu thư về rồi. Tiếng thét kinh hoàng của người hầu gái lúc đó gần như xé toạc bầu không khí tĩnh lặng. Âm thanh ấy, khoảnh khắc tột cùng của sự sợ hãi ấy đã trở thành một huyền thoại. Nó như vĩnh viễn ám ảnh những dãy hành lang hung hút của khu dinh thự xa hoa này cho đến tận ngày nay. Nhưng mà, khoan đã, để hiểu được gốc rễ của bi kịch siêu nhiên này, chúng ta phải lùi lại một chút để xem gia tộc đứng sau nó thực sự là ai. Họ giàu có đến mức nào? Đứng đầu gia tộc là Hứa Bổn Hòa, hay người Sài Gòn xưa vẫn quen gọi với cái tên thân thuộc là chú Hỏa. Mọi người thử đoán xem vị tỷ phú này sở hữu bao nhiêu bất động sản? 20.000. Đúng vậy, chúng ta không nghe nhầm đâu. 20.000 căn nhà trải khắp Sài Gòn. Con số khổng lồ này thực sự cho thấy quyền lực và mức độ giàu có nứt đố đổ vách của chú Hỏa lúc bấy giờ. Hành trình vươn lên của ông cũng giống như một kịch bản phim vậy. Từ một thanh niên người Phúc Kiến đến Sài Gòn với 2 bàn tay trắng vào năm 1865, làm việc quần quật trong một tiệm cầm đồ. Sau đó ông nhập quốc tịch Pháp và đến năm 1934 thì hoàn thành xong dinh thự gia tộc hoành tráng. Chú Hỏa đã vươn lên thành một trong tứ đại phú hào khét tiếng nhất đất Sài Gòn. Và minh chứng rõ ràng nhất cho khối tài sản đồ sộ đó chính là tuyệt tác kiến trúc ở số 97 Phó Đức Chính. Dinh thự này là sự pha trộn cực kỳ tinh tế giữa phong cách Art Deco của Pháp và các họa tiết phương Đông. Đặc biệt nhé, dinh thự có chính xác 99 cánh cửa. Nghe đồn cánh cửa thứ 100 đã bị chính quyền thuộc địa ép bỏ đi vì lý do phong thủy. Tòa nhà này thậm chí còn sở hữu chiếc thang máy bằng gỗ đầu tiên ở Sài Gòn. Sự lộng lẫy bao nhiêu thì lại càng làm nổi bật cái bí mật đen tối mà nó sắp phải cất giấu bấy nhiêu. Đằng sau về tráng lệ hào nhoáng ấy, lại là một góc khuất vô cùng xót xa cất giấu trên gác mái. Đó là số phận của Hứa Tiểu Lan, cô con gái được chú Hỏa cưng chiều nhất. Điểm mấu chốt của bi kịch nằm ở căn bệnh mà cô gái trẻ không may mắc phải, bệnh phong. Vào đầu thế kỷ 20, mắc bệnh này thật sự giống như nhận một bản án tử hình về mặt xã hội. Nó không thể chữa khỏi, làm biến dạng cơ thể đầy đau đớn và bị kỳ thị vô cùng khắt khe. Đối với một gia tộc danh giá bị ám ảnh bởi tiếng tăm như họ Hứa, họ cảm thấy bị dồn vào chân tường. Vậy là một quyết định tàn nhẫn được đưa ra. Giấu kín cô trong những căn phòng tối tăm ở tầng cao nhất của dinh thự. Cuộc sống giam cầm đó đi kèm với những quy định hà khắc đến nghẹt thở. Các người hầu phải tuân thủ 3 nguyên tắc sống còn. Thứ nhất, chỉ được đẩy khay thức ăn qua một khe hở nhỏ xíu ở sát gầm cánh cửa gỗ chốt chặt. Thứ hai, không bao giờ được phép phát ra tiếng động. Và thứ ba, tuyệt đối không bao giờ được nhìn vào mặt tiểu thư. Chỉ cần tưởng tượng thôi cũng đủ thấy sự ngột ngạt và nỗi cô đơn dai dẳng mà cô gái trẻ phải chịu đựng ngày này qua tháng khác. Từ sự giam cầm và cô lập tột cùng đó, một cái chết lặng lẽ là điều không thể tránh khỏi. Nhưng cách người cha đối diện với nó mới thực sự gây sốc. Quá đau buồn, chú Hỏa không đành lòng mang chôn con gái mình xuống lòng đất lạnh lẽo. Thay vào đó, ông đã đưa ra một quyết định rùng rợn, đặt cô vào một cổ quan tài bằng đá rất nặng, rồi niêm phong vĩnh viễn, ngay bên trong chính căn phòng ngủ đen khóa kín kia. Ông đã tự tay biến nơi giam cầm con gái thành một lăng mộ ngay giữa trung tâm tòa nhà nguy nga của mình. Sự thật bi thương này được che lấp bằng một vở kịch lừa dối hoàn hảo. Để giữ thể diện, gia tộc tổ chức một đám tang giả linh đình hoành tráng tích ngoài Vũng Tàu. Đám tang phô trương đến mức đám trộm mộ đã mò đến cậy nắp quan tài để rồi ngớ người khi thấy bên trong hoàn toàn trống rỗng. Trong khi đó, hiện thực lạnh người là thi thể thực sự vẫn nằm loại trên căn gác ở Sài Gòn. Đáng sợ nhất là những người hầu vẫn được lệnh phải dâng thức ăn lên đều đặn mỗi ngày, như thể chưa có chuyện gì xảy ra. Chà, một bí mật tăm tối đến mức ấy thì làm sao mà giấu kín mãi được, đúng không? Theo thời gian, bi kịch gia đình này rò rỉ ra ngoài và lột xác thành một câu chuyện ma rùng rợn, ăn sâu vào văn hóa đại chúng. Đến đây, có một chi tiết lịch sử khá đau đầu. Lật lại hồ sơ phả hệ chính thức, hậu duệ của chúa Hỏa chỉ xác nhận ông có 3 người con trai, không hề có ghi chép nào về cô con gái tên Lan. Tuy nhiên, nếu xét về mặt lịch sử, có một thuật ngữ gọi là xóa bỏ ký ức. Nghĩa là
Một người mang căn bệnh nan y đáng sợ có thể bị chính gia đình mình cố tình tẩy sạch khỏi lịch sử vì nỗi nhục nhã. Thử nghĩ mà xem, một đế chế bất động sản có thể thao túng cả Sài Gòn như gia tộc họ Hứa, thì việc xóa mờ một bí mật bi thảm khỏi sổ sách là điều hoàn toàn trong tầm tay. Dù ghi chép lịch sử có nói gì đi nữa, thì huyền thoại này đã được đóng đinh vào tâm trí mọi người nhờ một bộ phim bom tấn ra mắt năm 1973 của đạo diễn Lê Hoàng Hoa mang đúng cái tên Con ma nhà họ Hứa. Kể lại nỗi ám ảnh qua lăng kính kinh hoàng của một người quản gia, bộ phim đã khắc sâu những hình ảnh kinh điển mà chúng ta nhắc đến lúc đầu, chiếc váy trắng, con búp bê và bát cơm ăn dở. Tựa đề bộ phim thậm chí đã trở thành một câu cửa miệng quen thuộc ở Sài Gòn cho đến tận bây giờ. Vậy sau ngần ấy năm, cùng tất cả những biến cố và giai thoại đó, khu dinh thự xa hoa này hiện giờ ra sao? Trải qua nhiều thăng trầm, diện mạo của dinh thự đã thay đổi hoàn toàn. Từ những năm 50 đến 70, gia đình họ Hứa dần chuyển sang Pháp định cư. Năm 1975, nhà nước tiếp quản tòa nhà. Sau đó, nó được cải tạo và đến năm 1992 thì chính thức mở cửa đón công chúng với một sứ mệnh mới mẻ và rực rỡ hơn rất nhiều, Bảo tàng Mỹ thuật Thành phố Hồ Chí Minh. Thế nhưng, dù đã trở thành một không gian nghệ thuật nhộn nhịp, những âm vang u ám của quá khứ dường như vẫn phảng phất đâu đây. Đôi lúc, người ta vẫn rỉ tai nhau về những tiếng khóc nhỉ non mờ nhạt vang vọng dọc các hành lang rộng lớn. Có người kể đã thấp thoáng thấy bóng dáng áo trắng đứng lặng lẽ bên khung cửa sổ, hay những căn phòng đột ngột giảm nhiệt độ lạnh buốt sống lưng. Và tất nhiên, chiếc thang máy gỗ cổ kính năm xưa vẫn đứng đó, như một chứng nhân câm lặng của cả một thời kỳ rực rỡ lẫn vô vàn bi thương. Điều này để lại cho chúng ta một cảm giác thực sự khó tả. Khi thong thả bước đi chiêm ngưỡng nghệ thuật trong những dãy hành lang, ngập tràn ánh nắng và lộng gió của Bảo tàng Mỹ thuật hôm nay, liệu có khoảnh khắc nào mọi người chợt rùng mình khi nhận ra ngay phía trên đầu mình, nơi tầng gác mái kia, tầng có một linh hồn tội nghiệp bị giam cầm trong bóng tối. Lịch sử, vẻ đẹp nghệ thuật và những huyền thoại đau thương luôn có một cách đan xen vào nhau thật kỳ lạ. Cảm ơn mọi người đã đồng hành cùng bài phân tích này. Hẹn gặp lại trong những chủ đề giải mã tiếp theo.